Tôi tên là Chu Sang A. Năm nay tôi 45 tuổi, nếu có ai đó hỏi tôi tình yêu là gì, có lẽ tôi sẽ im lặng rất lâu. Bởi vì tôi đã mất gần nửa cuộc đời mới hiểu được hai chữ đó có nghĩa là gì. Tôi lấy chồng vào năm 38 tuổi. Một độ tuổi mà người ta gọi là quá trễ để bắt đầu một gia đình. Nhưng thật ra, tôi không lấy chồng vì yêu, tôi lấy chồng vì áp lực, vì gia đình, vì ánh nhìn của xã hội. Mẹ tôi từng nói rằng con gái qua 35 mà chưa lấy chồng thì sẽ bị coi là có vấn đề. Họ hàng thì khuyên tôi nên chọn đại một người tử tế mà kết hôn, và rồi tôi gặp anh ta. Một người đàn ông theo đuổi tôi rất nhiệt tình, luôn xuất hiện đúng lúc, luôn quan tâm, luôn nói những lời khiến tôi nghĩ rằng có lẽ đây là người mình nên dựa vào. Lúc đó tôi không hiểu tình yêu là gì, tôi chỉ nghĩ rằng nếu một người đối xử tốt với mình như vậy thì chắc đó là tình yêu. Những năm đầu sau khi kết hôn, mọi thứ trông thật hoàn hảo. Anh ta luôn tỏ ra là một người chồng mẫu mực trước mặt mọi người, luôn chăm sóc tôi, luôn quan tâm tôi, luôn khiến người khác phải ghen tị. Nhưng chỉ có tôi mới biết, khi cánh cửa đóng lại, anh ta là một con người hoàn toàn khác. Sự giả tạo đó dần dần lộ ra, từng chút một, khiến tôi không kịp nhận ra mình đã bước vào một cuộc hôn nhân sai lầm từ lúc nào. Tôi mang thai vào năm đầu tiên. Đó đáng lẽ phải là khoảng thời gian hạnh phúc nhất trong cuộc đời tôi, nhưng cũng chính lúc đó tôi phát hiện anh ta có người khác, không chỉ một lần, không chỉ một người. Tôi biết tất cả, nhưng tôi chọn im lặng. Tôi tự nhủ rằng vì con, vì gia đình, vì tôi không còn lựa chọn nào khác. Sau khi con trai tôi ra đời, mọi thứ không hề tốt hơn, mà còn tệ hơn rất nhiều. Anh ta nóng tính, ích kỷ và tàn nhẫn. Trước mặt người ngoài, anh ta là người chồng hoàn hảo, nhưng sau cánh cửa, tôi chỉ là nơi để anh ta trút giận. Có những đêm tôi ngồi trong phòng tắm, bịt miệng lại để không bật khóc thành tiếng. Tôi từng nghĩ rằng chỉ cần mình chịu đựng thêm một chút nữa thôi thì mọi thứ sẽ ổn, nhưng năm tháng trôi qua, không có gì thay đổi. 7 năm, rồi 10 năm, rồi lâu hơn nữa. Tất cả chỉ là một chuỗi ngày lặp lại của đau đớn và im lặng. Khoảng 5 năm trở lại đây, chúng tôi không còn ngủ chung, không còn nói chuyện với nhau. Trừ những lúc liên quan đến con, chúng tôi giống như hai người xa lạ bị buộc phải sống chung trong một căn nhà. Có những lúc tôi nhìn anh ta và tự hỏi tại sao mình có thể chịu đựng con người này lâu đến như vậy. Tôi từng rất nhiều lần muốn rời đi, nhưng rồi lại dừng lại vì con. Tôi sợ rằng nếu ly hôn, tôi sẽ không thể giành quyền nuôi con. Tôi sợ con tôi sẽ lớn lên mà không có cha. Có những lúc trong cơn tuyệt vọng, tôi từng nghĩ rằng nếu anh ta biến mất thì cuộc sống của hai mẹ con tôi sẽ dễ thở hơn biết bao, nhưng rồi tôi lại sợ. Sợ con tôi sẽ phải chịu thiệt thòi. Tôi không còn mong hạnh phúc nữa, tôi chỉ mong có một người hiểu tôi. Hiểu tôi đã cô độc như thế nào khi sống bên cạnh một người mà mình không thể yêu, không thể chạm tới, không thể chia sẻ bất cứ điều gì. Và rồi một ngày, tôi vô tình tìm lại được số của một người mà tôi đã không liên lạc suốt hơn 10 năm. Jeong Won, người bạn thân nhất của tôi năm xưa. Tôi nhắn cho cô ấy một tin rất đơn giản, rằng cậu còn nhớ mình không? Tôi không ngờ rằng tin nhắn đó lại thay đổi cả cuộc đời tôi. Jeong Won trả lời gần như ngay lập tức, rằng làm sao có thể quên được. Chỉ một câu nói đó thôi mà tim tôi bỗng nhiên rung lên một cách kỳ lạ. Chúng tôi bắt đầu nói chuyện lại với nhau. Ban đầu chỉ là những câu hỏi thăm bình thường, sau đó là kể về cuộc sống hiện tại, rồi dần dần trở thành thói quen. Mỗi tối, chúng tôi đều nhắn cho nhau một câu chúc ngủ ngon, không có gì đặc biệt, nhưng lại khiến tôi cảm thấy mình vẫn còn tồn tại, vẫn còn được ai đó nhớ đến. Cho đến một đêm, Jeong Won hỏi tôi rằng cô ấy có thể nói một điều được không? Tôi không nghĩ nhiều, chỉ trả lời rằng cậu vẫn hay hỏi trước như vậy. Một lúc sau, cô ấy gửi một tin nhắn khiến tôi chết lặng. Cô ấy nói rằng cô ấy từng thích tôi từ rất lâu rồi, nhưng lúc đó cô ấy không dám nói, vì sợ định kiến xã hội, sợ gia đình, và cũng sợ cả tôi. Tôi nhìn chằm chằm vào màn hình, tim đập rất nhanh, tay run đến mức không thể giữ nổi điện thoại. Nước mắt rơi xuống lúc nào tôi cũng không biết, bởi vì điều mà cô ấy vừa nói cũng chính là điều mà tôi đã giấu kín trong lòng suốt hơn 10 năm. Tôi cũng từng thích cô ấy, nhưng tôi không dám nói. Tôi sợ rằng nếu nói ra, tôi sẽ mất đi tình bạn đó. Tôi sợ rằng cô ấy sẽ nhìn tôi bằng ánh mắt khác. Tôi mất rất lâu để gõ một câu trả lời. Gõ rồi xóa, xóa rồi lại gõ. Cuối cùng tôi chỉ gửi đi 3 chữ, rằng tôi cũng vậy. Bên kia im lặng một lúc rất lâu,
rồi hỏi tôi rằng nếu vậy thì tại sao lúc đó tôi không nói. Tôi cười trong nước mắt, trả lời rằng vì tôi nghĩ cậu không như vậy. Và Jeong Quân nói rằng cô ấy cũng nghĩ giống tôi, hai con người đã từng yêu nhau. Nhưng lại chọn im lặng chỉ vì nghĩ rằng đối phương sẽ không bao giờ hiểu đêm đó. Chúng tôi không nói về quá khứ nữa, không trách móc, không oán trách. Chỉ là hai người phụ nữ đã đi qua gần nửa cuộc đời, ngồi ở hai đầu màn hình, trong bóng tối. Và lần đầu tiên hiểu được trái tim của nhau, Jeong Quân hỏi tôi rằng nếu lúc đó chúng ta dũng cảm hơn thì có lẽ cuộc đời đã khác đúng không? Tôi nói có lẽ là vậy, rồi cô ấy lại hỏi rằng nhưng bây giờ vẫn chưa muộn đúng không? Tôi nhìn câu hỏi đó rất lâu, tim tôi đau, nhưng cũng ấm. Tôi không biết phải trả lời như thế nào. Cuối cùng tôi chỉ nói chúc cậu ngủ ngon. Nhưng đêm đó, tôi biết rằng cả hai chúng tôi đều không ngủ. Và lần đầu tiên sau rất nhiều năm, tôi cảm thấy trái tim mình vẫn còn biết rung động. Tôi không ngủ, không phải vì tôi không buồn ngủ, mà là vì tôi không dám nhắm mắt lại, bởi vì tôi biết rằng chỉ cần tôi nhắm mắt, tất cả những suy nghĩ mà tôi đã cố gắng đè nén suốt bao nhiêu năm qua sẽ tràn về. Không theo thứ tự, không rõ ràng, nhưng đủ để khiến tôi nghẹt thở. Đủ để khiến tôi nhận ra rằng cuộc sống mà tôi đang cố gắng chịu đựng mỗi ngày thực ra chưa bao giờ là cuộc sống mà tôi mong muốn. Và tôi nằm đó trong căn phòng tối đến mức tôi không thể nhìn thấy bất cứ thứ gì. Chỉ có thể cảm nhận được hơi lạnh của không khí và tiếng thở của chính mình. Nặng nề, chậm chạp, giống như một người đã quá mệt mỏi nhưng vẫn phải tiếp tục sống. Không phải vì muốn, mà vì không còn lựa chọn nào khác. Tôi nhìn lên trần nhà. Nhưng thực ra tôi không nhìn thấy gì cả, tôi chỉ đang nhìn vào khoảng trống. Giống như cách tôi đã sống suốt những năm qua. Một khoảng trống không có cảm xúc, không có mong đợi. Không có bất cứ điều gì khiến trái tim tôi rung động. Và tôi tự hỏi từ khi nào tôi đã trở thành con người như vậy? Từ khi nào mà tôi ngừng mong chờ một điều gì đó tốt đẹp xảy ra? Từ khi nào mà tôi chấp nhận rằng cuộc đời mình sẽ chỉ như thế này? Lặp đi lặp lại, ngày qua ngày, không thay đổi, không lối thoát. Tôi không biết mình đang sợ điều gì. Có thể là tôi sợ quá khứ, sợ những ký ức mà tôi đã cố quên. Cũng có thể là tôi sợ tương lai, sợ rằng mọi thứ sẽ không bao giờ thay đổi. Rằng tôi sẽ tiếp tục sống như thế này cho đến hết cuộc đời. Nhưng điều khiến tôi sợ nhất, có lẽ là việc tôi nhận ra rằng mình vẫn còn cảm xúc. Rằng dù tôi đã cố gắng chôn vùi tất cả, cố gắng trở thành một con người không cần yêu, không cần được yêu, thì chỉ cần một tin nhắn thôi. Tất cả những gì tôi xây dựng đều sụp đổ. Tin nhắn đó đến từ Jeong Quân, chỉ là một cái tên thôi, nhưng lại khiến tim tôi thắt lại theo một cách mà tôi đã quên từ rất lâu rồi. Suốt từng ấy năm, tôi đã quen với việc không mong chờ, không hy vọng, không đợi ai, không cần ai hiểu. Tôi tự nhủ rằng như vậy là tốt, như vậy sẽ không đau, sẽ không thất vọng, sẽ không phải trải qua cảm giác bị bỏ lại phía sau. Nhưng tôi đã sai. Bởi vì con người không thể sống mà không có cảm xúc. Chỉ là tôi đã chọn cách giả vờ rằng mình không còn cảm xúc nữa. Những ngày sau đó, mọi thứ vẫn diễn ra như bình thường. Tôi vẫn thức dậy vào buổi sáng, vẫn chuẩn bị bữa ăn, vẫn làm những việc mà tôi phải làm, vẫn nói những câu mà tôi phải nói, nhưng bên trong tôi có điều gì đó đã thay đổi, rất nhỏ thôi, nhưng đủ để tôi nhận ra rằng mình không còn hoàn toàn trống rỗng nữa. Và điều đó khiến tôi sợ, bởi vì khi bạn bắt đầu cảm nhận lại, cũng có nghĩa là bạn sẽ bắt đầu đau trở lại. Tôi và Jeong Quân vẫn nhắn tin cho nhau mỗi ngày, không bỏ sót một ngày nào, nhưng những tin nhắn đó không còn giống như trước. Chúng trở nên chậm hơn, dài hơn, có những khoảng lặng giữa từng câu chữ. Như thể cả hai đều đang suy nghĩ rất nhiều trước khi trả lời. Như thể mỗi từ đều mang theo một ý nghĩa mà chúng tôi không dám nói thẳng ra. Có những lúc tôi cầm điện thoại lên, đọc tin nhắn của cô ấy, rồi đặt xuống, rồi lại cầm lên. Như thể chỉ cần trả lời quá nhanh, tôi sẽ lỡ mất điều gì đó, hoặc nói sai điều gì đó. Tôi bắt đầu chờ tin nhắn của cô ấy. Một cách rất vô thức, mỗi lần điện thoại rung lên, tim tôi lại đập nhanh hơn một chút, dù tôi biết rất rõ rằng điều đó không nên xảy ra. Rằng tôi không nên để bản thân mình rơi vào một thứ cảm xúc mà tôi không thể kiểm soát. Nhưng tôi không thể dừng lại, bởi vì đó là lần đầu tiên sau rất nhiều năm. Tôi cảm thấy mình đang chờ đợi một điều gì đó, tôi không nhớ chính xác từ khi nào. Mọi thứ bắt đầu thay đổi rõ rệt hơn,
không còn là những rung động thoáng qua. Không còn là cảm giác lạ lẫm ban đầu nữa, mà là một thứ gì đó sâu hơn, chậm hơn. Nhưng bám rễ vào bên trong tôi một cách âm thầm. Giống như một thói quen mà tôi không hề nhận ra mình đã hình thành từ lúc nào. Cho đến khi tôi nhận ra rằng mỗi ngày của mình dường như đều xoay quanh một người ban đầu. Tôi vẫn tự nhủ rằng đó chỉ là sự quan tâm bình thường, rằng sau nhiều năm không liên lạc, việc hai người bạn cũ nói chuyện lại với nhau là điều dễ hiểu. Rằng việc hỏi han nhau mỗi ngày không có gì đặc biệt. Nhưng tôi bắt đầu nhận ra có những điều không còn bình thường nữa. Chẳng hạn như việc tôi bắt đầu chú ý đến thời gian. Không phải thời gian trong ngày, mà là thời gian giữa những tin nhắn của cô ấy. Tôi bắt đầu nhớ rất rõ rằng Jeong Quân thường nhắn cho tôi vào lúc nào, buổi sáng hay buổi tối, nhanh hay chậm. Và chỉ cần một ngày cô ấy trả lời muộn hơn bình thường một chút thôi, tôi đã cảm thấy có gì đó không đúng. Dù tôi không thể giải thích vì sao, có những lúc tôi cầm điện thoại trên tay, mở khung chat của cô ấy, nhìn vào dòng tin nhắn cuối cùng, rồi lại tắt đi, rồi lại mở lên như thể tôi đang chờ đợi một điều gì đó. Nhưng lại không dám thừa nhận mình đang chờ, bởi vì nếu tôi thừa nhận, điều đó đồng nghĩa với việc tôi đang để bản thân mình lệ thuộc vào một người. Một điều mà tôi đã từng thề với chính mình rằng sẽ không bao giờ để xảy ra thêm một lần nào nữa. Tôi bắt đầu để ý đến từng câu chữ của cô ấy. Không phải chỉ là nội dung, mà là cách cô ấy viết, cách cô ấy dùng từ, cách cô ấy đặt dấu chấm, dấu phẩy. Có những lúc tôi đọc đi đọc lại một tin nhắn rất nhiều lần, chỉ để cố hiểu xem cô ấy có đang buồn không, có đang mệt không, có đang cố giấu điều gì đó không. Và tôi nhận ra rằng mình đang quan tâm đến cô ấy nhiều hơn mức cần thiết, nhiều hơn cả một người bạn bình thường. Nhưng tôi không dám dừng lại, bởi vì cảm giác đó quá ấm áp, quá dễ chịu, đến mức tôi không muốn buông ra. Có một ngày, Jeong Quân không nhắn tin cho tôi, chỉ một ngày thôi nhưng đối với tôi, nó dài như vô tận. Tôi tự nói với mình rằng có thể cô ấy bận, có thể cô ấy có việc, có thể cô ấy chỉ đơn giản là quên, nhưng càng nghĩ, tôi càng không thể ngăn được những suy nghĩ khác xuất hiện. Rằng có phải tôi đã nói gì sai, rằng có phải cô ấy đã chán việc nói chuyện với tôi, rằng có phải tất cả những gì tôi cảm nhận chỉ là một phía. Và tôi nhận ra một điều khiến tôi sợ hãi, rằng tôi đang lo lắng. Như thể tôi có thể mất cô ấy. Tối hôm đó, tôi không nhắn trước, tôi muốn chờ, tôi muốn xem. Nếu tôi không chủ động, liệu cô ấy có nhớ đến tôi không? Nhưng càng chờ, tôi càng mất bình tĩnh. Tôi cầm điện thoại lên rất nhiều lần, gõ vài chữ, rồi xóa, gõ lại, rồi lại xóa. Như thể chỉ cần một tin nhắn thôi cũng trở nên khó khăn đến mức tôi không thể quyết định được. Và cuối cùng, khi màn hình điện thoại vẫn im lặng, tôi đã nhắn, chỉ một câu rất đơn giản: "Ý hôm nay cậu bận à?" Tin nhắn gửi đi. Và tôi chờ khoảng thời gian đó. Ngắn thôi nhưng đối với tôi, nó dài đến mức tôi có thể nghe rõ từng nhịp tim của mình. Rồi điện thoại rung: "Tớ xin lỗi. Hôm nay tớ hơi mệt nên ngủ quên." Chỉ vậy thôi nhưng tôi thở phào một cách vô thức, như thể tôi vừa được trả lại một thứ gì đó rất quan trọng mà tôi không hề nhận ra mình đã đánh mất. Tôi dừng lại một lúc rất lâu sau khi đọc tin nhắn đó, và lần đầu tiên, tôi tự hỏi chính mình, tại sao chỉ một người thôi lại có thể ảnh hưởng đến cảm xúc của tôi nhiều đến như vậy. Những ngày sau đó, tôi không còn có thể giả vờ rằng mọi thứ vẫn như cũ nữa. Bởi vì tôi biết rõ, tôi đã thay đổi, cách tôi nghĩ về cô ấy, cách tôi chờ đợi, cách tôi cảm nhận từng tin nhắn, tất cả đều không còn giống như trước. Và điều đáng sợ nhất không phải là việc tôi nhận ra điều đó, mà là việc tôi không muốn quay lại như trước nữa. Jeong Quân bắt đầu trở thành một phần trong cuộc sống của tôi. Một phần rất nhỏ thôi, nhưng lại len lỏi vào mọi thứ. Vào cách tôi bắt đầu một ngày, vào cách tôi kết thúc một ngày. Vào những khoảng thời gian mà tôi tưởng như mình đang một mình, nhưng thực ra lại không hoàn toàn cô độc. Bởi vì chỉ cần nghĩ rằng có một người ở đâu đó ngoài kia đang nhớ đến mình, đang nghĩ về mình, cũng đủ để khiến tôi cảm thấy nhẹ lòng hơn một chút. Nhưng cùng với đó là nỗi sợ. Tôi sợ rằng nếu tôi tiếp tục như thế này, tôi sẽ lại đánh mất chính mình một lần nữa. Giống như cách tôi đã từng đánh mất trong cuộc hôn nhân đó. Tôi sợ rằng tôi sẽ lại đặt hết cảm xúc của mình vào một người, rồi cuối cùng lại nhận ra rằng mình không có quyền giữ họ.
không có quyền đòi hỏi bất cứ điều gì, và điều đó khiến tôi cố gắng giữ khoảng cách. Cố gắng không để bản thân mình đi quá xa, nhưng cảm xúc không phải là thứ có thể kiểm soát dễ dàng như vậy. Có những đêm tôi nằm đó, nghĩ về cô ấy, nhớ lại từng câu nói, từng tin nhắn, từng khoảng lặng, và tôi nhận ra rằng tôi không còn chỉ chờ tin nhắn của cô ấy nữa, mà tôi bắt đầu mong chờ sự hiện diện của cô ấy trong cuộc đời mình. Một cách rõ ràng hơn, sâu sắc hơn, và cũng nguy hiểm hơn, tôi bắt đầu tự hỏi, nếu một ngày cô ấy không còn ở đó nữa, thì tôi sẽ như thế nào? Tôi không biết chính xác từ khi nào, tôi bắt đầu nhận ra rằng mình đang đứng ở một ranh giới rất mong manh. Một ranh giới mà chỉ cần bước sai một bước thôi, mọi thứ sẽ thay đổi hoàn toàn. Một bên là cuộc sống mà tôi đã quen chịu đựng suốt nhiều năm. Một cuộc sống không có niềm vui nhưng cũng không đủ can đảm để rời bỏ. Một cuộc sống mà tôi tồn tại nhiều hơn là sống. Còn bên kia là những cảm xúc mà tôi biết rất rõ là mình không nên có. Không nên để nó lớn lên, không nên để nó chi phối. Nhưng lại không thể ngăn lại, và điều khiến tôi sợ nhất không phải là việc phải lựa chọn giữa hai bên đó, mà là việc tôi hiểu rằng dù tôi chọn bên nào, tôi cũng sẽ phải đánh đổi một điều gì đó rất lớn. Có thể là sự bình yên giả tạo mà tôi đã cố giữ suốt bao nhiêu năm, hoặc là chính trái tim của mình. Thứ mà tôi đã cố gắng bảo vệ bằng cách không cho phép nó cảm nhận thêm bất cứ điều gì nữa. Những ngày sau đó, tôi cố gắng trở lại như trước, cố gắng tự thuyết phục bản thân rằng tất cả chỉ là nhất thời. Rằng tôi chỉ đang bị ảnh hưởng bởi sự cô đơn kéo dài quá lâu. Rằng rồi mọi thứ sẽ tự ổn định lại. Tôi cố gắng không chờ tin nhắn của Jeong Won quá nhiều. Cố gắng không mở lại khung chat của cô ấy khi không cần thiết. Cố gắng không đọc đi đọc lại từng câu chữ để tìm kiếm những ý nghĩa mà có thể chính cô ấy cũng không hề có ý định gửi gắm. Tôi cố gắng không để bản thân mình suy nghĩ quá xa. Không tưởng tượng về những điều mà tôi biết rõ là không nên xảy ra. Nhưng càng cố gắng, tôi càng nhận ra mình đang thất bại. Bởi vì cảm xúc không phải là thứ có thể kiểm soát bằng lý trí. Không phải là thứ mà chỉ cần nói hay đừng hay là nó sẽ dừng lại. Ngược lại, càng cố gắng ép mình quên đi, nó lại càng hiện rõ hơn. Rõ đến mức tôi không thể tiếp tục giả vờ rằng mình không cảm thấy gì nữa. Rõ đến mức mỗi lần điện thoại im lặng quá lâu, tôi lại vô thức cầm lên, kiểm tra. Rồi lại tự trách mình vì hành động đó. Trong khi đó, cuộc sống trong căn nhà này vẫn không thay đổi. Vẫn là những ngày dài trôi qua trong im lặng. Vẫn là những bữa ăn không có tiếng nói, không có sự quan tâm. Không có bất cứ điều gì giống như một gia đình thực sự. Vẫn là sự tồn tại của một người đàn ông mà tôi đã không còn cảm xúc. Không còn mong đợi, không còn bất kỳ hy vọng nào. Ngoài việc cố gắng tránh né những lúc hắn mất kiểm soát, và đôi khi, chính sự im lặng kéo dài đó lại khiến mọi thứ trở nên đáng sợ hơn. Bởi vì tôi không biết khi nào cơn giận của hắn sẽ đến. Không biết khi nào một điều rất nhỏ cũng có thể trở thành lý do để mọi thứ bùng nổ. Và chính sự không chắc chắn đó khiến tôi luôn sống trong trạng thái căng thẳng. Dù bề ngoài có vẻ như mọi thứ vẫn bình thường, tối hôm đó, mọi thứ xảy ra rất nhanh. Nhanh đến mức tôi không kịp nhận ra đâu là điểm bắt đầu. Không có dấu hiệu báo trước, không có lý do rõ ràng. Chỉ là một câu nói, một ánh nhìn, một điều rất nhỏ mà tôi thậm chí còn không thể nhớ lại. Và rồi hắn nổi nóng, giống như rất nhiều lần trước. Nhưng lần này có gì đó khác, không chỉ là cơn giận quen thuộc, mà là sự mất kiểm soát hoàn toàn. Ánh mắt của hắn không còn là ánh mắt của một người bình thường nữa, mà trở nên lạnh lẽo và xa lạ đến mức tôi không thể nhận ra đó là người mà mình đã sống cùng suốt bao nhiêu năm. Hắn tiến lại gần tôi rất nhanh. Từng bước chân nặng nề, dồn dập, như thể muốn ép tôi phải phản ứng. Còn tôi thì lùi lại theo bản năng. Không phải vì tôi sợ, mà vì tôi biết chuyện gì sắp xảy ra. Tôi đã quá quen với những khoảnh khắc như thế này. Quen đến mức tôi có thể đoán trước được từng hành động tiếp theo của hắn. Nhưng lần này, tôi không muốn né tránh nữa. Không muốn tiếp tục lặp lại vòng lặp cũ, không muốn tiếp tục là người phải cúi đầu. Phải xin lỗi, phải chịu đựng, nên tôi không nói gì. Không phản kháng, không cầu xin. Tôi chỉ đứng đó, nhìn hắn, nhìn thẳng vào mắt hắn. Như thể tôi đang đối diện với tất cả những gì tôi đã cố né tránh suốt bao nhiêu năm qua. Và có lẽ chính điều đó khiến hắn càng tức giận hơn. Bởi vì lần đầu tiên tôi không phản ứng theo cách mà hắn mong đợi. Hắn nắm lấy tay tôi rất mạnh,
lực siết đến mức tôi cảm thấy cơn đau lan dần lên vai, nhưng tôi không kêu, không rút tay lại. Không phản ứng, tôi chỉ đứng yên, như thể cơ thể đó không còn là của mình nữa, như thể tôi đã tách mình ra khỏi chính khoảnh khắc đó. Chỉ còn lại một cái vỏ đứng đó chịu đựng, và rồi, không có bất kỳ cảnh báo nào, hắn đẩy tôi, một lực mạnh đến mức tôi mất thăng bằng, lưng đập vào tường phía sau. Một âm thanh khô khốc vang lên trong không gian yên tĩnh, không lớn nhưng đủ để khiến mọi thứ như dừng lại trong một khoảnh khắc ngắn ngủi, và trong khoảnh khắc đó, tôi cảm nhận được cơn đau, nhưng lại không có phản ứng, không ngã xuống, cũng không đứng vững, chỉ dựa vào tường, và nhìn hắn. Ánh mắt tôi lúc đó không còn gì nữa, không giận, không buồn, không sợ, không đau, chỉ là một khoảng trống lạnh lẽo đến mức chính tôi cũng không nhận ra mình, và đó chính là khoảnh khắc tôi hiểu rằng mình đã chạm đến giới hạn. Không phải giới hạn của cơ thể, mà là giới hạn của trái tim, giới hạn mà sau đó, dù có chuyện gì xảy ra đi nữa, tôi cũng sẽ không thể quay lại như trước. Hắn nói gì đó sau đó, rất nhiều lời, có thể là trách móc, có thể là những câu nói mà tôi đã nghe quá quen thuộc, nhưng tôi không còn nhớ, cũng không muốn nhớ. Bởi vì những lời đó không còn quan trọng nữa, điều duy nhất tôi nhớ là cảm giác bên trong mình đột nhiên trở nên rất yên tĩnh, một sự yên tĩnh đáng sợ, như thể tất cả mọi thứ đã ngừng lại. Không còn giận, không còn buồn, không còn đau, chỉ còn lại một khoảng trống mà tôi không biết phải lấp đầy bằng cách nào. Đêm đó, tôi không vào phòng ngủ, không muốn nằm trên chiếc giường đó, không muốn ở trong không gian đó thêm một giây nào nữa, tôi đi vào phòng tắm, đóng cửa lại, không bật đèn. Chỉ ngồi xuống sàn, dựa lưng vào tường lạnh, và lắng nghe tiếng nước nhỏ xuống từng giọt một, chậm, đều, lặp lại, giống như cách cuộc đời tôi đã trôi qua suốt bao nhiêu năm, không thay đổi, không lối thoát, và tôi ngồi đó rất lâu, lâu đến mức tôi không còn cảm nhận được thời gian nữa. Tôi không khóc, không phải vì tôi mạnh mẽ, mà vì tôi không còn cảm giác gì để khóc nữa, và chính điều đó khiến tôi sợ, bởi vì tôi nhận ra rằng nếu tôi tiếp tục sống như thế này, tôi sẽ dần dần biến mất. Không phải biến mất khỏi thế giới này, mà là biến mất khỏi chính mình, trở thành một con người mà tôi không còn nhận ra, không còn cảm nhận, không còn tồn tại thật sự. Một lúc rất lâu sau, tôi cầm điện thoại lên, màn hình sáng lên trong bóng tối, cái tên Jeong Quân hiện ra trước mắt tôi, quen thuộc đến mức khiến tim tôi trùng xuống. Tôi nhìn vào tin nhắn cuối cùng rất lâu, không biết mình nên nói gì, không biết mình có quyền nói gì, không biết mình có nên kéo cô ấy vào cuộc sống tồi tệ này hay không, nhưng cuối cùng, tôi vẫn nhắn, chỉ một câu rất ngắn, kệ tớ mệt rồi, như thể đó là tất cả những gì tôi có thể nói ra lúc đó. Tin nhắn được gửi đi, tôi đặt điện thoại xuống, không chờ trả lời, bởi vì sâu trong lòng, tôi nghĩ rằng có lẽ mình không xứng đáng để được ai đó quan tâm, không xứng đáng để có một người ở bên, không xứng đáng để được yêu thương, nhưng rồi điện thoại rung, một âm thanh rất nhỏ thôi, nhưng đủ để khiến tim tôi lệch một nhịp. Tôi nhìn vào màn hình, chỉ một dòng tin nhắn hiện lên, "Gã nếu cậu không chịu nổi nữa thì đừng cố nữa, tớ ở đây", và tôi nhìn câu đó rất lâu, lâu đến mức mọi thứ xung quanh như biến mất, rồi không hiểu sao, nước mắt bắt đầu rơi xuống, không kiểm soát, không kìm lại, không giống những lần trước, không phải là khóc vì đau, mà là khóc vì cuối cùng, sau tất cả, có một người không hỏi tôi phải mạnh mẽ thế nào, không bắt tôi phải chịu đựng thêm bao lâu, không yêu cầu tôi phải trở thành ai đó khác, mà chỉ đơn giản là ở đó, và trong khoảnh khắc đó, tôi nhận ra một điều, rằng có lẽ, tôi không còn muốn sống như thế này nữa. Đêm đó, sau khi đọc tin nhắn của Jeong Quân, tôi không đặt điện thoại xuống ngay, mà giữ nó trong tay rất lâu. Lâu đến mức màn hình tự tắt đi rồi lại sáng lên khi tôi chạm nhẹ vào, như thể tôi đang sợ rằng nếu bung ra, câu nói đó cũng sẽ biến mất. 3 chữ rất đơn giản thôi, "Kệ tớ ở đây", nhưng lại khiến tôi cảm thấy có điều gì đó bên trong mình đang dần vỡ ra, không ồn ào, không dữ dội, mà âm thầm, chậm rãi, giống như một bức tường đã tồn tại quá lâu cuối cùng cũng không thể chịu được thêm nữa. Và tôi nhận ra rằng thứ khiến tôi đau suốt bao nhiêu năm qua không phải chỉ là những tổn thương mà tôi phải chịu đựng, mà là việc tôi luôn phải chịu đựng một mình. Tôi đã quen với việc im lặng, quen với việc nuốt mọi thứ vào trong, quen với việc không giải thích, không than vãn, không cầu cứu, bởi vì tôi từng tin rằng dù tôi có nói ra thì cũng sẽ không có ai thực sự lắng nghe, không có ai thực sự hiểu. Và rồi theo thời gian, tôi không còn cố gắng nói nữa, không còn mong chờ được hiểu nữa, tôi tự nhốt mình trong một thế giới mà ở đó tôi không cần ai, không cần tình yêu, không cần sự quan tâm, bởi vì như vậy sẽ dễ sống hơn, sẽ không bị tổn thương nữa. Nhưng khoảnh khắc đó, khi tôi nhìn thấy tin nhắn của Jeong Quân, tôi mới nhận ra rằng tôi đã sai, rằng con người không thể sống mà không cần ai, chỉ là tôi đã cố gắng tự lừa dối bản thân mình quá lâu. Tôi đọc lại tin nhắn đó nhiều lần,
không phải vì tôi không hiểu, mà vì tôi muốn chắc chắn rằng mình không đang tưởng tượng. Rằng thật sự có một người đang nói với tôi rằng họ ở đây, rằng tôi không một mình. Và điều đó khiến tôi cảm thấy vừa ấm áp, vừa sợ hãi. Bởi vì tôi biết rõ rằng nếu tôi để mình dựa vào cảm giác đó, nếu tôi để mình tin vào nó, tôi sẽ không còn cách nào quay lại như trước nữa. Tôi sẽ không còn là con người lạnh lùng, vô cảm mà tôi đã cố gắng trở thành. Và điều đó có nghĩa là tôi sẽ phải đối diện với tất cả những cảm xúc mà tôi đã cố chôn vùi. Tôi muốn trả lời, nhưng tôi không biết phải nói gì, tôi không biết làm thế nào để diễn tả hết những gì đang diễn ra bên trong mình. Bởi vì chỉ một câu ê tớ ở đây ê thôi đã đủ để khiến mọi thứ trở nên quá lớn, quá sâu, đến mức tôi không thể gói gọn trong vài dòng tin nhắn. Tôi gõ vài chữ, rồi xóa, gõ lại, rồi lại xóa. Cuối cùng tôi chỉ có thể gửi một câu rất ngắn, rằng ê cảm ơn cậu, nhưng ngay cả khi gửi đi, tôi cũng biết rằng câu đó không đủ, không bao giờ đủ để nói hết những gì tôi muốn nói. Jeong Won không trả lời ngay. Nhưng tôi không cảm thấy lo lắng như trước nữa, bởi vì lần này, tôi biết cô ấy ở đó. Không cần phải nhắn liên tục, không cần phải chứng minh. Chỉ cần biết rằng cô ấy tồn tại ở đâu đó, nghĩ về tôi, quan tâm đến tôi, cũng đủ để khiến tôi cảm thấy nhẹ lòng hơn, và đó là điều mà tôi đã không cảm nhận được trong suốt rất nhiều năm. Đêm đó, tôi vẫn không ngủ, nhưng cảm giác không còn giống như trước. Không còn là sự trống rỗng hay tuyệt vọng, mà là một thứ gì đó rất lạ. Vừa đau, vừa ấm, vừa sợ, vừa hy vọng. Tôi nằm đó, nhớ lại tất cả những gì đã xảy ra trong cuộc đời mình. Từng quyết định, từng lựa chọn, từng lần tôi im lặng khi đáng lẽ ra tôi nên nói. Từng lần tôi chịu đựng khi đáng lẽ ra tôi nên rời đi. Và tôi tự hỏi, nếu như ngày đó tôi dũng cảm hơn, nếu như tôi không sợ hãi, nếu như tôi không để mình bị cuốn theo những gì người khác mong đợi, thì liệu cuộc đời tôi có khác không? Nhưng rồi tôi dừng lại. Bởi vì tôi biết rằng dù có nghĩ bao nhiêu lần đi nữa, quá khứ cũng không thể thay đổi. Điều duy nhất tôi có thể làm là quyết định mình sẽ làm gì từ bây giờ. Và lần đầu tiên sau rất nhiều năm, tôi bắt đầu nghĩ đến việc thay đổi, không phải là thay đổi hoàn toàn, không phải là rời bỏ tất cả ngay lập tức, mà là một điều gì đó nhỏ thôi, nhưng đủ để tôi không còn đứng yên tại chỗ nữa. Những ngày sau đó, tôi bắt đầu nói chuyện với Jeong Won nhiều hơn. Không phải chỉ là những câu hỏi thăm đơn giản, mà là những câu chuyện dài hơn, sâu hơn. Chúng tôi bắt đầu kể cho nhau nghe về những điều mà trước đây chúng tôi chưa từng nói. Về những nỗi sợ, những tiếc nuối, những điều mà chúng tôi đã phải giữ trong lòng quá lâu. Và tôi nhận ra rằng càng nói chuyện với cô ấy, tôi càng cảm thấy nhẹ lòng hơn, như thể từng chút một, những gánh nặng mà tôi mang theo đang được chia ra, không còn đè nặng lên tôi như trước nữa. Có những đêm, chúng tôi nhắn tin đến rất khuya. Không phải vì có chuyện gì quan trọng, mà chỉ vì không muốn dừng lại, không muốn quay lại với sự im lặng trước đây. Có những lúc chúng tôi không nói gì trong vài phút, nhưng không ai cảm thấy khó chịu, bởi vì sự im lặng đó không còn là khoảng cách, mà là sự hiện diện, là việc biết rằng người kia vẫn đang ở đó, dù không nói gì. Và rồi, một điều mà tôi đã cố gắng tránh né cuối cùng cũng xảy ra. Tôi bắt đầu phụ thuộc vào cô ấy, không phải theo cách rõ ràng. Không phải là tôi không thể sống nếu không có cô ấy, mà là từng chút một, cô ấy trở thành một phần trong cảm xúc của tôi. Một phần mà nếu thiếu đi, tôi sẽ cảm thấy không ổn. Tôi bắt đầu muốn chia sẻ mọi thứ với cô ấy. Những điều nhỏ nhất, những chuyện xảy ra trong ngày, những suy nghĩ thoáng qua, những cảm xúc mà tôi thậm chí còn không hiểu rõ. Và điều đó khiến tôi vừa hạnh phúc, vừa sợ hãi. Tôi sợ rằng nếu một ngày nào đó, cô ấy rời đi, hoặc chỉ đơn giản là không còn ở đó như bây giờ nữa, tôi sẽ không biết phải làm gì. Tôi sợ rằng mình sẽ lại quay về trạng thái trước đây. Nhưng lần này sẽ còn tệ hơn, bởi vì tôi đã biết cảm giác có một người ở bên là như thế nào. Và việc mất đi nó sẽ đau hơn rất nhiều. Nhưng dù sợ, tôi vẫn không dừng lại, bởi vì sâu trong lòng, tôi biết đây là lần đầu tiên sau rất nhiều năm tôi thực sự cảm thấy mình đang sống. Tôi không biết chính xác mọi thứ bắt đầu thay đổi từ khoảnh khắc nào. Có phải là từ đêm tôi ngồi trong phòng tắm với điện thoại trong tay, đọc đi đọc lại câu ê tớ ở đây ê của Jeong Won đến mức thuộc lòng từng chữ,
Hay là từ lúc tôi lần đầu tiên dám thừa nhận với chính mình rằng tôi không còn muốn tiếp tục sống như một cái bóng trong chính cuộc đời mình nữa, nhưng điều tôi biết rõ là từ sau ngày hôm đó, bên trong tôi đã có một thứ gì đó thay đổi, rất nhỏ thôi, rất yếu ớt. Giống như một vết nứt trên một bức tường đã tồn tại quá lâu. Không đủ để phá vỡ ngay lập tức, nhưng đủ để ánh sáng có thể len vào. Và chính ánh sáng nhỏ bé đó khiến tôi không còn hoàn toàn bất động như trước nữa. Không còn hoàn toàn chấp nhận mọi thứ như một điều hiển nhiên, mà bắt đầu suy nghĩ, bắt đầu nghi ngờ. Bắt đầu tự hỏi rằng liệu cuộc sống của mình có thể khác đi hay không. Những ngày sau đó, tôi không thay đổi ngay lập tức. Tôi vẫn sống trong căn nhà đó. Vẫn làm những việc mà tôi phải làm, vẫn giữ im lặng như trước. Nhưng bên trong tôi không còn hoàn toàn trống rỗng nữa. Mà bắt đầu xuất hiện những suy nghĩ mà trước đây tôi luôn cố gắng tránh né. Những câu hỏi mà tôi chưa từng dám trả lời, rằng liệu tôi có thể rời đi hay không? Rằng liệu tôi có thể sống một cuộc đời khác hay không? Rằng liệu tôi có quyền được hạnh phúc hay không? Và mỗi lần những câu hỏi đó xuất hiện, tôi lại cảm thấy sợ. Không phải vì tôi không muốn thay đổi, mà vì tôi biết rằng nếu tôi thật sự bắt đầu nghĩ về chúng một cách nghiêm túc, tôi sẽ không thể quay lại như trước nữa. Tôi sẽ không thể tiếp tục giả vờ rằng mọi thứ vẫn ổn. Jeong Quân vẫn ở đó, vẫn nhắn tin cho tôi mỗi ngày. Vẫn hỏi những điều rất nhỏ, rất bình thường. Nhưng lại trở thành thứ duy nhất giúp tôi giữ được một chút tỉnh táo giữa cuộc sống ngột ngạt này. Có những đêm tôi chỉ cần mở lại những tin nhắn cũ của cô ấy thôi cũng đủ để cảm thấy nhẹ lòng hơn. Như thể tôi không còn phải gánh tất cả một mình. Như thể có một người nào đó thật sự nhìn thấy tôi, hiểu tôi và chấp nhận tôi mà không yêu cầu tôi phải trở thành một ai khác. Và chính điều đó khiến tôi bắt đầu thay đổi, không phải từ hành động, mà từ cách tôi nhìn nhận cuộc sống của mình. Nhưng tôi vẫn chưa đủ can đảm để rời đi. Tôi vẫn ở lại, không phải vì tôi muốn, mà vì tôi nghĩ rằng mình không có lựa chọn. Tôi đã quen với việc nghĩ rằng mình không có quyền quyết định cuộc đời mình. Rằng tôi phải chấp nhận những gì đã xảy ra như một phần tất yếu. Rằng tôi không thể thay đổi bất cứ điều gì, và chính suy nghĩ đó giữ tôi lại. Giữ tôi trong một cuộc sống mà tôi biết rõ là mình không thuộc về, cho đến khi chuyện đó xảy ra. Một cách đột ngột, không báo trước, không cho tôi thời gian chuẩn bị. Như thể cuộc đời tôi quyết định rằng đã đến lúc phải thay đổi. Dù tôi có sẵn sàng hay không, hôm đó là một buổi sáng rất bình thường. Bình thường đến mức tôi không hề nghĩ rằng nó sẽ là ngày mà mọi thứ thay đổi. Tôi vẫn thức dậy như mọi ngày, vẫn chuẩn bị bữa sáng. Vẫn làm những công việc quen thuộc mà tôi có thể làm mà không cần suy nghĩ. Và hắn cũng vậy, vẫn là con người đó, vẫn là sự im lặng nặng nề đó. Không có bất kỳ dấu hiệu nào cho thấy điều gì sắp xảy ra, cho đến khi có tiếng gõ cửa vang lên. Không quá lớn nhưng đủ rõ ràng để phá vỡ sự yên tĩnh quen thuộc của căn nhà. Tôi bước ra mở cửa. Trong đầu vẫn nghĩ đó chỉ là một chuyện bình thường. Nhưng khi cánh cửa mở ra, trước mặt tôi là hai người mặc đồng phục. Ánh mắt nghiêm túc, giọng nói rõ ràng, và chỉ trong vài câu ngắn ngủi, họ đã nói ra một điều mà tôi không bao giờ nghĩ mình sẽ nghe, rằng hắn bị bắt, rằng họ có đủ bằng chứng, rằng mọi chuyện đã được điều tra từ lâu. Và trong khoảnh khắc đó, tôi đứng yên, không phản ứng, không hỏi lại. Không thể hiểu hết những gì họ đang nói, chỉ nghe từng từ, từng câu. Như thể chúng không thuộc về thế giới của tôi. Họ nói về việc buôn bán hàng cấm, về những giao dịch mà tôi không hề biết, về một khoảng thời gian dài mà tôi vẫn sống cùng hắn nhưng lại không hề nhận ra con người thật của hắn. Và trong khoảnh khắc đó, tôi nhận ra rằng người đàn ông mà tôi đã gọi là chồng suốt bao nhiêu năm qua thực ra chỉ là một người xa lạ mà tôi chưa từng hiểu. Hắn bị đưa đi ngay trước mắt tôi. Không nhìn tôi, không nói gì, không giải thích, không một lời. Như thể sự tồn tại của tôi chưa bao giờ có ý nghĩa đối với hắn. Và điều khiến tôi ngạc nhiên nhất không phải là việc hắn bị bắt, mà là việc tôi không cảm thấy gì cả. Không đau, không sốc, không nhẹ nhõm ngay lập tức. Chỉ là một khoảng trống rất lớn, như thể tất cả những gì tôi đã trải qua với con người đó bỗng nhiên trở nên vô nghĩa. Những ngày sau đó trôi qua như một giấc mơ. Một giấc mơ mà tôi không chắc mình đã tỉnh hay chưa. Căn nhà trở nên yên tĩnh hơn bao giờ hết, không còn những cơn giận bất chợt. Không còn những ánh mắt khiến tôi phải dè chừng. Không còn cảm giác phải luôn cảnh giác từng giây từng phút. Nhưng cùng lúc đó, cũng không có gì để bám víu. Không có ai để dựa vào, không có bất kỳ sự chắc chắn nào về tương lai.
Và chính sự trống rỗng đó khiến tôi cảm thấy lạc lõng theo một cách rất khác, phiên tòa diễn ra nhanh hơn tôi tưởng. Mọi thứ dường như đã được định đoạt từ trước, bằng chứng rõ ràng, không có gì để chối cãi. Và khi bản án được tuyên, tôi chỉ ngồi đó, lặng im. Nhìn về phía trước, không nhìn hắn, không nhìn bất kỳ ai. Bởi vì tôi biết rằng nếu tôi quay lại, tôi sẽ phải đối diện với tất cả những năm tháng mà tôi đã sống trong sự chịu đựng. Và tôi không muốn kéo mình quay lại nơi đó thêm một lần nào nữa, khi mọi thứ kết thúc, khi mọi người rời đi. Khi không còn ai ở đó nữa, tôi vẫn ngồi yên. Như thể cơ thể tôi chưa kịp hiểu rằng mọi thứ đã thực sự chấm dứt. Và rồi, rất chậm, rất nhẹ, tôi hít một hơi thật sâu. Một hơi thở mà tôi không nhận ra rằng mình đã thiếu suốt bao nhiêu năm qua, và đó là lần đầu tiên sau rất nhiều năm. Tôi cảm thấy mình có thể thở một cách thật sự, nhưng tự do không phải là điều dễ dàng, nó không đến cùng với sự nhẹ nhõm hoàn toàn. Không khiến mọi thứ trở nên tốt đẹp ngay lập tức, mà ngược lại. Nó buộc tôi phải đối diện với tất cả những gì mà trước đây tôi có thể né tránh, buộc tôi phải tự đứng lên, tự quyết định. Tự chịu trách nhiệm cho cuộc đời mình, tôi trở thành một người phụ nữ đơn thân. Không có sự chuẩn bị, không có kế hoạch, không có điểm tựa. Chỉ có một đứa con và chính bản thân mình, và những ngày đầu tiên thật sự rất khó khăn. Tôi phải học cách làm mọi thứ một mình, phải tính toán từng khoản chi tiêu. Phải làm việc nhiều hơn, phải mạnh mẽ hơn, dù tôi không chắc mình có thể. Có những ngày tôi mệt đến mức không còn sức để nghỉ. Có những đêm tôi ngủ gục khi chưa kịp làm xong việc. Có những lúc tôi muốn bỏ cuộc, muốn quay lại cuộc sống cũ, không phải vì tôi muốn hắn, mà vì tôi sợ cuộc sống mới này. Nhưng rồi, mỗi lần như vậy, tôi lại nhớ đến một điều. Một câu nói rất đơn giản, kẻ tớ ở đây, và không hiểu sao. Chỉ cần nhớ đến nó thôi cũng đủ để tôi tiếp tục. Jeong Quân vẫn ở đó. Không rời đi, không biến mất, không thay đổi. Vẫn nhắn tin cho tôi mỗi ngày. Vẫn hỏi tôi ăn chưa, vẫn chúc tôi ngủ ngon. Vẫn ở đó theo một cách mà tôi chưa từng có trong cuộc đời mình. Và lần đầu tiên, tôi không cảm thấy cô đơn. Dù tôi đang một mình, và từng chút một. Rất chậm, rất khó khăn, nhưng thật, tôi bắt đầu quen với cuộc sống mới. Một cuộc sống không còn giả tạo, không còn phải chịu đựng. Không còn phải sống vì người khác, và trong sâu thẳm. Tôi biết rằng cuộc đời tôi đã rẽ sang một hướng khác, một hướng mà dù không dễ dàng, nhưng là hướng mà tôi thật sự thuộc về. 10 năm trôi qua không phải là một khoảng thời gian ngắn. Nhưng đối với tôi, nó cũng không phải là thứ có thể gọi là dài theo cách bình thường. Bởi vì từng ngày trong 10 năm đó đều mang một ý nghĩa rất khác. Có những ngày trôi qua nhẹ nhàng đến mức tôi gần như không nhận ra mình đã sống thêm một ngày nữa. Nhưng cũng có những ngày nặng nề đến mức chỉ cần bước qua được thôi cũng đã là một sự cố gắng rất lớn. Và trong suốt 10 năm đó, tôi không chỉ sống, mà tôi học cách sống lại từ đầu, học cách trở thành một con người mà tôi đã từng đánh mất. Học cách nhìn vào gương và nhận ra chính mình. Học cách không còn sợ hãi khi phải ở một mình, và quan trọng hơn hết, học cách chấp nhận rằng mình cũng xứng đáng được sống một cuộc đời có ý nghĩa. Dù điều đó đến rất muộn, những năm đầu tiên sau khi mọi chuyện kết thúc là khoảng thời gian khó khăn nhất. Không phải vì tôi không có tiền hay không có việc làm, mà là vì tôi không biết mình là ai nữa. Suốt bao nhiêu năm sống trong một cuộc hôn nhân không có tình yêu, tôi đã quen với việc đặt bản thân mình xuống sau cùng. Quen với việc sống theo cảm xúc của người khác. Quen với việc im lặng thay vì nói ra, và khi tất cả những điều đó biến mất, khi tôi không còn ai để phải dè chừng, không còn ai để phải chịu đựng, tôi lại không biết mình nên làm gì với sự tự do đó. Tôi không biết mình thích gì, không biết mình muốn gì, không biết điều gì khiến mình hạnh phúc. Và có những đêm, tôi nằm đó, trong một căn phòng yên tĩnh. Không còn những âm thanh khiến tôi sợ hãi, nhưng lại cảm thấy trống rỗng đến mức không biết phải lấp đầy bằng cách nào. Nhưng tôi không quay lại. Không phải vì tôi không sợ, mà vì tôi biết rằng nếu tôi quay lại, tôi sẽ mất đi cơ hội duy nhất để thay đổi, và dù con đường phía trước có khó khăn đến đâu, tôi cũng không muốn quay lại con đường của thêm một lần nào nữa. Và mỗi khi tôi cảm thấy mệt mỏi, cảm thấy muốn buông xuôi, tôi lại nhớ đến một điều rất nhỏ, một câu nói mà tôi đã giữ trong lòng suốt bao nhiêu năm. Tớ ở đây, và không hiểu sao, mỗi lần nghĩ đến nó, tôi lại có thêm một chút sức lực để tiếp tục. Jeong Quân vẫn ở đó.
vẫn xuất hiện trong cuộc sống của tôi theo một cách rất nhẹ nhàng. Không ngồn ngào, không ép buộc, không yêu cầu, chỉ đơn giản là ở đó. Mỗi ngày một chút, qua những tin nhắn ngắn, những câu hỏi đơn giản, những lời chúc ngủ ngon quen thuộc. Và điều đặc biệt là chúng tôi không bao giờ nói lại về những cảm xúc đã từng được thổ lộ. Không nhắc lại chuyện quá khứ, không hỏi rằng mọi thứ có còn như trước hay không. Như thể cả hai đều ngầm hiểu rằng có những điều không cần phải nói ra. Không cần phải định nghĩa, chỉ cần tồn tại là đủ. Và chính sự im lặng đó lại khiến mối liên kết giữa chúng tôi trở nên sâu sắc hơn theo một cách rất khác, không phải là sự bùng nổ của cảm xúc, mà là một sự gắn kết chậm rãi, bền bỉ, không thể dễ dàng phá vỡ. Có những lúc tôi tự hỏi, liệu những gì tôi cảm nhận có phải là tình yêu hay không? Nhưng rồi tôi nhận ra rằng mình không còn cần phải đặt tên cho nó nữa. Bởi vì nó không giống bất kỳ điều gì tôi từng trải qua trước đây. Nó không khiến tôi lo lắng, không khiến tôi phải đoán xem người kia đang nghĩ gì. Không khiến tôi phải hy sinh bản thân mình để giữ lấy, mà chỉ đơn giản là một cảm giác rất nhẹ, rất ấm, như thể dù có chuyện gì xảy ra đi nữa, tôi vẫn có một nơi để quay về, dù nơi đó không phải là một căn nhà, không phải là một cái ôm thật sự, mà chỉ là một con người ở phía bên kia màn hình. Nhưng như vậy đã đủ, con trai tôi lớn dần theo thời gian. Và khi nhìn nó trưởng thành, tôi nhận ra rằng mình cũng đã thay đổi rất nhiều. Không còn là người phụ nữ im lặng chịu đựng, không còn là người luôn đặt người khác lên trước bản thân mình, mà trở thành một người có thể tự đứng vững, có thể tự đưa ra lựa chọn, có thể nói không khi cần thiết. Và dù cuộc sống vẫn còn khó khăn, vẫn có những ngày tôi cảm thấy mệt mỏi, nhưng tôi không còn cảm thấy tuyệt vọng nữa. Bởi vì tôi biết rằng mình đã đi được một quãng đường rất dài. Và tôi có đủ khả năng để tiếp tục 10 năm. Một khoảng thời gian đủ dài để chữa lành những vết thương mà tôi tưởng rằng sẽ không bao giờ biến mất. Nhưng cũng đủ dài để tôi nhận ra rằng có những cảm xúc không hề biến mất theo thời gian, chúng chỉ thay đổi hình dạng, trở nên dịu dàng hơn, sâu sắc hơn, và đôi khi chỉ cần một điều rất nhỏ thôi. Một tin nhắn, một câu nói, một ký ức thoáng qua, cũng đủ để khiến tất cả quay trở lại. Không còn đau như trước, nhưng rõ ràng hơn, chân thật hơn. Như thể nó chưa từng rời đi. Và rồi, vào một buổi chiều rất bình thường, khi tôi đang làm việc, điện thoại rung lên. Một âm thanh quen thuộc mà tôi đã nghe suốt 10 năm qua. Nhưng lần này, có gì đó khác. Tôi cầm lên, nhìn vào màn hình, và tim tôi chững lại trong một giây khi thấy tên Jeong Won. Và khi tôi mở tin nhắn, chỉ có một câu rất đơn giản hiện ra trước mắt: cậu có muốn gặp tớ không? Và trong khoảnh khắc đó, tất cả những năm tháng đã qua, tất cả những cảm xúc mà tôi đã giữ lại, tất cả những điều mà tôi nghĩ rằng mình đã quen, bỗng nhiên trở nên rất gần, rất thật. Và tôi nhận ra rằng dù đã 10 năm trôi qua, có những điều vẫn chưa bao giờ thay đổi, và có lẽ đây chính là lúc mà tôi phải đối diện với chúng, không phải bằng sự sợ hãi như trước, mà bằng chính con người mà tôi đã trở thành sau tất cả những gì mình đã trải qua. Tôi không trả lời tin nhắn đó ngay. Không phải vì tôi không biết mình muốn gì, mà là vì tôi biết rất rõ, chỉ cần tôi trả lời, mọi thứ sẽ thay đổi. Không còn là những ngày tháng yên ổn mà tôi đã quen trong suốt 10 năm qua. Không còn là mối quan hệ giữ ở một khoảng cách an toàn. Không còn là những tin nhắn có thể xóa đi nếu cần, mà sẽ trở thành một điều gì đó thật hơn, gần hơn, và cũng đáng sợ hơn. Bởi vì khi một cảm xúc đã tồn tại suốt 10 năm mà chưa từng biến mất, thì việc đối diện với nó không phải là chuyện đơn giản. Tôi nhìn vào màn hình điện thoại rất lâu, đọc đi đọc lại câu hỏi đó: cậu có muốn gặp tớ không? Một câu hỏi rất bình thường, rất nhẹ nhàng, nhưng lại khiến tim tôi đập chậm lại, như thể nó đang chờ một câu trả lời mà chính tôi cũng không chắc mình có đủ can đảm để nói ra. Tôi đặt điện thoại xuống, rồi lại cầm lên, như thể tôi đang kéo dài thời gian. Như thể chỉ cần chưa trả lời thì mọi thứ vẫn còn ở nguyên vị trí của nó, không thay đổi, không tiến lên, không lùi lại. Nhưng rồi tôi nhận ra rằng dù tôi có trì hoãn bao lâu đi nữa, câu hỏi đó vẫn ở đó, cảm xúc đó vẫn ở đó, và cuối cùng, rất chậm, rất nhẹ, tôi gõ một chữ: không dài, không giải thích, không thêm gì cả. Nhưng ngay khi gửi đi, tôi biết rằng mình đã bước qua một ranh giới mà tôi đã đứng trước suốt rất nhiều năm. Ngày hẹn đến nhanh hơn tôi tưởng.
Hoặc có thể là vì tôi đã nghĩ về nó quá nhiều, từng ngày trôi qua đều khiến tôi nhận thức rõ hơn rằng mình sắp phải đối diện với một điều mà tôi đã tránh né suốt một thời gian rất dài. Và đến ngày hôm đó, tôi đến sớm hơn giờ hẹn. Không phải vì tôi háo hức, mà vì tôi không muốn phải vội vã. Tôi muốn có thời gian để ổn định lại bản thân, để chuẩn bị cho những gì sắp xảy ra. Dù tôi không biết mình cần chuẩn bị điều gì, quán cà phê không quá đông, đủ yên tĩnh để tôi có thể nghe thấy tiếng tim mình đập. Tôi chọn một chỗ ngồi ở góc, nơi tôi có thể nhìn ra cửa. Nơi tôi có thể thấy cô ấy bước vào, và trong lúc chờ đợi, tôi nhận ra rằng tay mình đang lạnh, không phải vì thời tiết, mà vì sự căng thẳng mà tôi không thể giấu được. Tôi tự hỏi liệu cô ấy có thay đổi nhiều không, liệu chúng tôi có còn nhận ra nhau không? Liệu 10 năm có đủ để biến hai con người từng rất thân trở thành hai người xa lạ hay không? Rồi cánh cửa mở ra, một người bước vào, tôi nhìn lên, và tôi biết. Đó là cô ấy, Jeong-won, không cần phải nhìn kỹ, không cần phải xác nhận chỉ một khoảnh khắc thôi. Tôi đã biết. Thời gian đã thay đổi rất nhiều thứ trong cuộc đời tôi, nhưng cũng có những điều không thay đổi, và khi tôi nhìn thấy cô ấy bước vào khoảnh khắc đó, tôi nhận ra rằng có những thứ vẫn còn nguyên vẹn như ngày xưa, ánh mắt của cô ấy vẫn vậy. Vẫn dịu dàng, vẫn ấm áp, vẫn là ánh mắt mà tôi đã từng quen thuộc từ rất lâu rồi. Và khi cô ấy nhìn quanh như đang tìm kiếm một điều gì đó, rồi dừng lại khi thấy tôi. Ánh mắt đó chạm vào tôi. Một cách rất nhẹ thôi nhưng đủ để khiến mọi thứ bên trong tôi rung lên. Và trong khoảnh khắc đó tôi có cảm giác như tất cả những năm tháng đã trôi qua bỗng nhiên biến mất, như thể chúng tôi chưa từng xa nhau. Như thể 10 năm chỉ là một khoảng dừng rất ngắn trong một câu chuyện vẫn còn đang tiếp tục. Chúng tôi nhìn nhau rất lâu, không ai nói gì, không ai bước lại ngay, chỉ đứng đó trong một khoảng lặng kéo dài nhưng không hề khó chịu, không hề xa lạ. Mà ngược lại lại quen thuộc đến mức khiến tôi cảm thấy như mình đang trở về một nơi mà mình đã từng thuộc về. Và rồi cô ấy bắt đầu bước lại gần tôi, từng bước một, không nhanh cũng không chậm, nhưng mỗi bước đều khiến tim tôi đập mạnh hơn. Và tôi không suy nghĩ, tôi chỉ đứng dậy như một phản xạ tự nhiên, như thể cơ thể tôi đã biết phải làm gì trước khi tôi kịp nhận ra. Khoảng cách giữa chúng tôi dần thu hẹp lại cho đến khi chỉ còn vài bước chân, cô ấy dừng lại trước mặt tôi, nhìn tôi rất lâu rồi gọi tên tôi. Sang A, chỉ 2 chữ thôi nhưng trong đó có quá nhiều thứ, có ký ức, có thời gian, có những điều mà chúng tôi chưa từng nói ra, và ngay lúc đó tôi bật khóc, không kìm lại, không cố gắng, không cảm thấy xấu hổ. Tôi chỉ đứng đó và khóc. Như thể tất cả những gì tôi đã giữ trong lòng suốt bao nhiêu năm cuối cùng cũng tìm được cách để thoát ra ngoài. Jeong-won không nói gì thêm, cô ấy bước tới và ôm tôi, một cái ôm rất chặt nhưng cũng rất nhẹ, như thể cô ấy sợ làm tôi đau. Như thể cô ấy sợ nếu ôm quá mạnh thì tôi sẽ biến mất, và tôi cảm nhận được hơi ấm đó một cách rõ ràng, một hơi ấm thật sự chứ không còn là những dòng chữ trên màn hình nữa, không còn là một cái tên mà tôi chỉ có thể nhìn thấy qua điện thoại, mà là một con người thật sự đang ở ngay trước mặt tôi, đang ở đây, rất gần, rất thật. Và khi cô ấy nói xin lỗi vì đã để tôi một mình lâu như vậy, tôi chỉ có thể lắc đầu, vẫn khóc, và nói rằng không phải lỗi của cô ấy, mà là do chúng tôi đã không đủ dũng cảm. Và khi nói ra điều đó, tôi cảm thấy như mình đang thừa nhận một sự thật mà tôi đã tránh né suốt rất nhiều năm. Chúng tôi ngồi xuống đối diện nhau, nhìn nhau và mỉm cười, nhưng trong ánh mắt vẫn còn rất nhiều điều chưa được nói ra. Chúng tôi bắt đầu nói chuyện. Giống như hai người bạn lâu ngày gặp lại, nhưng cũng không hoàn toàn như vậy, bởi vì giữa chúng tôi có một điều gì đó khác, một điều mà cả hai đều biết nhưng chưa ai dám gọi tên. Và sau một lúc, Jeong-won nhìn tôi với ánh mắt nghiêm túc hơn, hỏi tôi một câu rất đơn giản rằng bây giờ tôi còn sợ không, và tôi hiểu ngay cô ấy đang hỏi điều gì. Không cần giải thích, không cần nói rõ, tôi im lặng vài giây không phải vì tôi không biết câu trả lời, mà vì tôi muốn chắc chắn rằng lần này tôi sẽ không nói dối. Và rồi tôi nhìn cô ấy, lắc đầu và nói không, chỉ một chữ thôi nhưng đó là câu trả lời mà tôi đã mất rất nhiều năm mới có thể nói ra. Cô ấy nắm lấy tay tôi, bàn tay rất ấm, một cảm giác mà tôi đã không cảm nhận được từ rất lâu, và cô ấy nói rằng lần này đừng buông nữa. Tôi nhìn xuống bàn tay đó, rồi siết nhẹ lại, nói rằng không dài, không cần nhiều lời, nhưng lần này tôi không im lặng nữa. Và kể từ ngày hôm đó, mọi thứ không thay đổi một cách đột ngột như trong những câu chuyện mà người ta vẫn thường kể. Không có một khoảnh khắc nào mà cuộc đời tôi bỗng nhiên trở nên hoàn hảo, không có điều gì xảy ra khiến tất cả những gì tôi đã trải qua biến mất. Mà ngược lại, mọi thứ diễn ra rất chậm, rất nhẹ, gần như không thể nhận ra nếu không thật sự để ý,
Nhưng chính sự chậm rãi đó lại khiến tôi cảm thấy yên tâm hơn. Bởi vì lần đầu tiên trong đời tôi không còn vội vàng nữa, không còn sợ rằng nếu mình không nắm lấy thì sẽ mất đi. Không còn cố gắng ép buộc cảm xúc của mình phải trở thành một điều gì đó rõ ràng ngay lập tức. Mà chỉ đơn giản là để nó tồn tại một cách tự nhiên như cách mà nó đã luôn tồn tại suốt bao nhiêu năm qua. Tôi và Jeong Won không vội vàng định nghĩa mối quan hệ của mình, không hỏi nhau rằng chúng tôi là gì của nhau, không đặt ra những lời hứa lớn lao. Không cố gắng bù đắp cho những năm tháng đã bỏ lỡ bằng cách đi quá nhanh. Mà chỉ chọn cách ở bên nhau theo một cách rất bình thường, rất giản dị. Như hai con người đã đi qua quá nhiều thứ để hiểu rằng có những điều không cần phải nói ra, không cần phải chứng minh, chỉ cần cảm nhận là đủ. Chúng tôi gặp nhau thường xuyên hơn. Không nhiều, không dồn dập, nhưng đủ để tôi quen với sự hiện diện của cô ấy trong cuộc sống của mình, quen với việc có một người ngồi bên cạnh, không nói gì cũng được. Chỉ cần ở đó là đủ, và có những ngày chúng tôi chỉ đi dạo cùng nhau, không có điểm đến. Không có kế hoạch, chỉ bước đi bên nhau và nói những câu chuyện rất nhỏ, rất bình thường, về cuộc sống, về công việc, về con trai tôi, và đôi khi có những khoảng lặng kéo dài giữa chúng tôi. Nhưng không ai cảm thấy khó xử. Bởi vì chúng tôi đều hiểu rằng sự im lặng đó không còn là khoảng cách, mà là sự thoải mái, là việc có thể ở bên một người mà không cần phải cố gắng trở thành ai khác. Có những lúc tôi nhìn cô ấy rất lâu mà không nói gì, và trong những khoảnh khắc đó tôi nhận ra rằng cảm xúc của mình đã thay đổi, không còn là sự dồn nén, không còn là nỗi sợ mất đi, không còn là cảm giác phải giữ chặt bằng mọi giá, mà là một sự bình yên rất sâu, rất lạ. Như thể tôi không cần phải lo lắng rằng ngày mai mọi thứ sẽ biến mất, bởi vì dù có chuyện gì xảy ra đi nữa, những gì chúng tôi có vẫn là thật. Và con trai tôi cũng dần biết đến sự tồn tại của cô ấy trong cuộc sống của tôi, không phải qua một lời giới thiệu chính thức, mà qua những lần cô ấy xuất hiện, những lần chúng tôi nói chuyện, những lần cô ấy quan tâm đến tôi theo cách mà một người xa lạ sẽ không làm. Và tôi đã từng lo lắng rất nhiều. Nhưng mọi thứ diễn ra nhẹ nhàng hơn tôi tưởng, không có sự phản đối, không có những câu hỏi khó trả lời, chỉ là một sự im lặng chấp nhận. Và trong ánh mắt của con trai tôi nhìn thấy sự yên tâm mà tôi đã không thấy suốt rất nhiều năm. Cuộc sống của tôi không trở nên hoàn hảo, vẫn có những ngày mệt mỏi, vẫn có những lúc bất an, vẫn có những ký ức của quay trở lại, nhưng khác với trước đây. Tôi không còn phải đối diện với tất cả một mình nữa, tôi có thể nói ra, có thể chia sẻ, có thể im lặng mà vẫn biết rằng có một người hiểu mình, và điều đó đối với tôi đã là quá đủ. Có một lần Jeong Won hỏi tôi rằng nếu có thể quay lại quá khứ thì tôi có muốn thay đổi điều gì không? Và tôi đã nghĩ rất lâu, rồi mỉm cười và lắc đầu, không phải vì tôi không hối tiếc, mà vì tôi biết rằng nếu tôi thay đổi quá khứ, có thể tôi sẽ không ở đây, không ngồi cạnh cô ấy, không có những gì tôi đang có, và cuối cùng tôi hiểu rằng mọi thứ đã xảy ra đều có ý nghĩa của nó. Rằng những năm tháng đau đớn đó đã dẫn tôi đến đây, đến khoảnh khắc này. Và khiến tôi hiểu được rằng tình yêu không phải là một thứ lớn lao hay mãnh liệt như tôi từng nghĩ. Mà đôi khi chỉ đơn giản là khi bạn ở bên một người và bạn không còn cảm thấy cô đơn nữa, không còn phải giả vờ, không còn phải cố gắng trở thành một ai khác, chỉ cần là chính mình. Và như vậy đã đủ. Tôi là Chu Sang A và ở tuổi 55 cuối cùng tôi đã tìm được tình yêu của mình.